Trên tay mình thì đang có một cái kiện hàng mà mình tin là các bạn sẽ thích toàn bộ những sản phẩm bên trong cái kiện hàng này. Cùng mình unbox ra để xem là có cái gì mà mình lại khẳng định như vậy mọi người nhé. Tại vì nếu mà các bạn xem cái tiêu đề video hay là phần thumbnail ấy, thì các bạn chỉ biết được một sản phẩm thôi chứ các bạn không biết được hết tất cả những sản phẩm ở bên trong cái phần kiện hàng. Nên là vì thế ở cái đoạn này thì các bạn mới biết được toàn bộ sự thật này. Shop đóng gói phải nói là quá chất lượng luôn đúng không mọi người? Và nhìn sơ sơ qua thì chắc là mọi người đã thấy được những cái món gì bên trong này rồi đúng không? Blasak. Và đây chính là những cái sản phẩm mà mình sẽ tiến hành review cho các bạn. Trong video này chỉ có một thôi và mình dự định là review em Blasak Matte Cooler 6M trước. Còn cái em Blasak Matte Cooler sạc không dây này thì mình sẽ review sau. Và trước khi đến cái đoạn review em Blasak Matte Cooler 6M này thì các bạn nhớ để lại cho mình một like. Nếu được thì các bạn có thể share giúp mình cái video này, ủng hộ mình một tí để mình có động lực làm review cho các bạn xem nhé. Còn bây giờ thì go! Em củ sạc này thì hình như là mình nhớ mình đã có cầm một lần rồi. Nhưng mà cái đơn hàng đó mình mua bên nước ngoài Trung Quốc ấy, và mình cũng trả hàng hoàn tiền rồi. Cái củ sạc đến từ dòng Blasak này khi mà mình cầm ấy thì mình thấy là nó rất là đầm tay. và cái cảm giác build quality của nó rất là tốt mọi người. Đây các bạn hãy nhìn sơ qua này. Logo Blasak, output một cái cổng C thôi nha. Công suất mát thì nó sẽ khoảng tầm 45W đấy. Đây, nếu mà các bạn quan tâm ấy, các bạn có thể bâu video lại. Mình sẽ làm riêng một cái video review chi tiết về cái em củ sạc đến từ nhà Blasak này. Dạng là dạng chân gập và nó cũng sẽ rất là nhỏ gọn mọi người nhé. Xíu nữa thì mình cũng sẽ thử dùng cái em củ sạc Blasak này với con Blasak Matte Cooler 6M luôn. Còn em nhân vật chính thì chúng ta sẽ có một cái tem sẽ được bảo hành chính hãng 12 tháng lận mọi người nha. Lưu ý là 12 tháng lận ấy. Phần thông tin thì các bạn có thể tham khảo trên phần bao bì. Và có cái lưu ý này, bạn nhớ giữ lại hộp sản phẩm để bảo hành. Yêu cầu bảo hành thì các bạn cần phải giữ cái phần hộp lại nha. Và để xem là bên trong Blasak Matte Cooler 6M chúng ta sẽ có cái gì. Một cuốn sách hướng dẫn sử dụng và em này thì sẽ có phần app nha. Một cái miếng kim loại thuộc dạng là rất to và có cái nhân vật đến từ nhà Blasak luôn nè. Đây là một con tản nhiệt dành cho tablet mà mọi người, nên là cái phần kích thước của nó to. Đi kèm theo đó là cái miếng dán kim loại của nó cũng phải to hơn bình thường. Và cái phần đệm bên trong này rất là đã, đánh giá cao về phần đóng gói ở trên Blasak Matte Cooler 6M đấy. Cuối cùng thì chắc có lẽ là chúng ta sẽ có đi kèm theo một cái cổng cáp. Đúng rồi, mỗi cổng cáp C2C đến từ nhà Blasak và nó sẽ có logo hẳn hoi luôn. Cái cổng cáp này thì mình nhớ là khoảng tầm 100W là mát lận á. Có gói hút ẩm luôn, hình như đây là con đầu tiên có cái gói này. Hãy cùng mình nhìn qua về phần thiết kế của Blasak Matte Cooler 6M. Em tản nhiệt sờ lạnh này sẽ có cái phơm là hình tròn, logo Blasak ở trung tâm. Và cái phần vòng này hình như là bằng kim loại mọi người à, nó sẽ hơi bị khít một tí nha. Phần đèn led để một tí nữa thì mình sẽ mở lên xem là phần led của em nó sẽ như thế nào. Phía bên cạnh bên thì chúng ta sẽ có cổng cấp nguồn là Type-C và những cái phần khe thoát gió. Mình không biết là cái con này nó có công nghệ hút gió ngược hay là không, nhưng mà với mấy con tablet thì chúng ta sẽ không có quá là quan trọng về cái việc cái hơi nóng nó phả vào tai. Để cho các bạn dễ dàng hình dung thì mình cũng sẽ lấy ra để mô tả luôn này. Với con tablet thì thông thường là cái phần kích thước nó sẽ khoảng tầm này đúng không? Và khi mà chúng ta dán vào ấy, ví dụ là mình dán ở phần trung tâm này đi, thì khoảng cách từ đây cho tới tay chúng ta cầm ấy nó đã rất là xa rồi. Nó không giống như là trên mấy con điện thoại. Trên mấy con điện thoại thì nó sẽ gần tay chúng ta như vậy. Và đặc biệt là mấy con tablet ấy, thì thường là chúng ta sẽ để trên cái đế để chúng ta sử dụng nữa. Qua những cái phần đó thì cái việc mà nó bị phả hơi nóng ra xung quanh ấy nó không có còn quan trọng cho lắm. Còn đây chính là mặt tiếp xúc của Blasak Matte Cooler 6M. Silicon mọi người nhé. Nói gì nói thì mình vẫn đánh giá silicon là một cái mặt tiếp xúc rất là cao thời điểm hiện tại. Đây là cái loại mặt tiếp xúc mà mình đánh giá cao nhất luôn. Thật ra thì với mấy con tản nhiệt mà dành cho tablet ấy, thì nó cũng sẽ không cần phải quá là quan trọng về cái vụ này. Lý do thường là chúng ta sẽ dán mấy cái miếng kim loại lên. Và cái phần mặt tiếp xúc của con sò thì thường là nó sẽ không còn tiếp xúc trực tiếp tới phần mặt tiếp xúc của tablet nữa. Nên cái việc mà chúng ta sợ bị chày tablet ấy, thì nó sẽ không còn bao nhiêu. Mà được một cái vẫn còn có thể áp dụng được ở trên cái mặt tiếp xúc bằng silicon này, đó là việc chúng ta sử dụng ấy, nó sẽ rất là đỡ bị xoay mọi người nha. Mấy con bằng kim loại thì nó rất là dễ bị xoay khi mà chúng ta sử dụng kim loại với kim loại. Còn mặt tiếp xúc bằng silicon thì cái độ bám dính và cái độ ma sát của nó sẽ tốt hơn. Chà bá nái luôn. Không biết là cái phần kích thước này khoảng tầm bao nhiêu ta. Đây mình có cái cây thước dây này để mình đo cho các bạn tham khảo luôn nha. Phần kích thước của em này chắc có lẽ là hơi bị bự á, to hơn những con tay sờ lạnh bình thường rất là nhiều đúng không? Tại vì đây là mỗi con dành cho tablet mà. Ok. Sẵn ở đây thì mình sẽ phân tích thêm một cái vấn đề liên quan tới vụ lực hút từ tính nữa. Khi mình trải nghiệm qua thì mình thấy là cái phần lực hút từ tính của con này thuộc dạng là rất mạnh. Nó thuộc dạng là rất mạnh đấy mọi người à. Và có một số bạn ban đầu ấy không biết là các bạn sử dụng với mấy cái phần MagSafe này kia ấy, thì một số bạn sẽ nói là cái phần lực hút từ tính của con này nó không có mạnh. Lý do là vì cái vòng 500 ấy nó đâu có cùng cái phần kích thước với cái vòng 500 ở trên mấy phần MagSafe thông thường đâu. Cái vòng MagSafe thông thường thì sẽ dành cho những con tay nhiệt lạnh khoảng tầm 6cm đường kính, và cái phần thiết kế của nó sẽ fit với cái vòng 500.
nên là vì thế hít là hít ngay chân. Còn với con Blastrac Max Cooler 6 Max này thì cái phần kích thước nó to hơn và cái phần vòng 500 của nó cũng sẽ không có bằng với cái vòng 500 của mấy cái thằng Maxxape. Nên là vì thế khi mà các bạn để trứng giữa như thế này thì gần như là sẽ không có lực hút tụ tính nào cả. Các bạn dời một xíu thì các bạn sẽ thấy nó hít vào phơm, nhưng cũng có được 1/4 vòng mà, vì thế các bạn sẽ cảm nhận được là nó sẽ rất là yếu. Đây, ở đây thì để mình hít thử cho mọi người nghe về phần tiếng nha. Ghê không? Nó hơi bị chắc luôn ấy, và đây là một cái con mà có phần lực hút tụ tính cực kỳ mạnh. Quan trọng là các bạn phải hiểu được cái phần cơ chế và cái phần thiết kế của em nó. Cuối cùng để mình cân về mặt trọng lượng, với những con tay nhiệt sàn lạnh dành cho tablet thì thường là nó sẽ rất là nặng, và con này thì mình cầm trên tay mình thấy nó khoảng tầm 150 không ta. Đồ đoán chính xác vãi, 149g dành cho em Blastrac Max Cooler 6 Max này. Cái này thì nếu mà các bạn quan trọng về phần hiệu năng thì bạn phải chịu thôi, chứ không biết sao bây giờ. Chứ muốn nó to, nó mạnh mà muốn nó nhẹ nữa thì làm sao được. Bây giờ thì chúng ta cùng nhau tiến hành đi cấp nguồn và xem là về mặt công suất của em này cũng là về phần tính năng Blastrac Max Cooler 6 Max sẽ làm được cái gì. Tại vì mình thấy là em nó sẽ có một cái nút chức năng trong này thì chắc có lẽ cũng sẽ có những phần tính năng cơ bản. Tính ra cục Blastrac 45W này thì nó sẽ ngang với cục Cooktech C3 của mình đó ta. Đây, cái phơm nó gần như là bằng nhau luôn nè. Không biết là về mặt trọng lượng thì con nào sẽ nặng hơn con nào ta. Cooktech C3 thì em nó sẽ khoảng tầm 46g, 47g. Còn của Blastrac thì nó sẽ khoảng tầm 63g. Cầm vào thì thấy con này nó đầm tay hơn thiệt, và chắc có lẽ con này nó tản nhiệt sẽ tốt hơn con Cooktech C3 của mình. Dây cáp mà mình dùng thì sẽ là một cọng dây cáp siêu quen thuộc ở trên kênh khoảng tầm 1 năm nay, đó là cái cọng cáp eSager mà có phần hiển thị liên quan tới phần công suất. Rồi, ok, vào này. LED đẹp phết nhờ, khá là sáng đó mọi người à. Và hiện tại thì cái phần tiếng quạt nó cũng sẽ hơi lực một tí. Em Blastrac Max Cooler 6 Max này thì không có phần màn hình giống như là Blastrac Max Cooler 6 Pro. Nếu mà tích hợp cả phần màn hình vào nữa thì đẹp á. Công suất hiện tại thì đang lấy khoảng tầm 24W với cái cũ đến từ nhà Blastrac luôn. Nhưng mà mình vẫn chưa biết là nó đang nằm ở cái chế độ nào. Bấm đơn cái nút này thì nó sẽ chuyển chế độ và cái phần tiếng quạt nó đã giảm xuống. Bấm một cái nữa, có vẻ là đã chuyển sang một cái chế độ nào đó. Công suất vẫn giảm xuống này. Nếu mà mình nhấn đúp thì nó sẽ chuyển đổi chế độ đèn LED. Rồi, và vẫn có thể ốp được phần LED bằng cái nút này luôn nhé. Bây giờ thì mình phải cần kết nối với phần app để xem là đã mở lên cái chế độ mạnh nhất hay là chưa, rồi check xem là cái củ 45W mini này nó có đủ nguồn hay là không nữa. Các bạn có thể quét cái phần mã bên trong hộp nha, hoặc là các bạn xem ở phần mô tả thì mình sẽ ghim cái phần link để các bạn có thể dễ dàng bấm vào luôn. Khi mà bạn mở lên thì phần giao diện của các bạn sẽ giống như mình này, add gear một cái và chọn con Blastrac Max Cooler 6 Max. Ở bên trong phần app này thì nó vẫn sẽ để phân cooler mọi người nhé. Cho phép nó mở Bluetooth lên và chúng ta sẽ quét một tí xíu là sẽ ra mà thôi. Đấy, connect now này. Hiện tại thì em nó đang chạy ở chế độ là overclock, và mình sẽ thử mở lên cái chế độ custom và để lên cái móc 2. Nó sẽ khoảng tầm 20, 30, 38W luôn à. 38W luôn này. Thì để bây giờ mình sẽ thử lấy một cái củ có phần công suất cao hơn để xem là có đủ nguồn hay là không. Thử Cooktech 6 Ultra đi. Cái củ này thì nó sẽ có cái chữ PD là khoảng tầm 65W. Còn cái chữ siêu mi thì khoảng tầm 100W. Ở trên cái củ thì đang hiện ra là khoảng tầm 39W này. Vậy là cái củ Blastrac Mini này 45W này nó có thể xuất được đầy đủ nguồn dành cho con Blastrac Max Cooler 6 Max mọi người nhé. Nếu mà các bạn muốn lựa chọn combo thì có thể lựa chọn combo này, nhưng mà mình nghĩ là hãng người ta cũng đã có test luôn rồi chứ không để chung cái combo đâu. Mà nếu được nữa nha, các bạn nên đầu tư một cái củ nào mà nó có phần công suất cao hơn và cái khả năng tản nhiệt của nó sẽ tốt hơn. Chẳng hạn như là cái cục Cooktech 65W này, hay là cái cục Cooktech 6 Ultra, hoặc là cái củ Blastrac 67W á. Mấy cái em này thì cái phần kích thước thì các bạn thấy là nó sẽ hơi nhỏ đúng không? Biết là nó sẽ đủ nguồn, nhưng mà nếu các bạn sử dụng mát, lưu ý là các bạn sử dụng mát công suất nha, khoảng tầm 4-5 tiếng đồng hồ liên tục thì có thể là cái củ nhỏ ấy, nó sẽ bị nóng lên và nó sẽ tiến hành bóp hiệu năng. Còn nếu mà các bạn chỉ sử dụng ở những cái chế độ yếu mà thôi ấy, chẳng hạn là các bạn sử dụng ở chế độ overclock này, smart này hay là silent này, thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng mấy củ sạc này. Khi đó cái phần công suất nó không phải lấy là khoảng tầm 38-39W như vậy, là cái gánh nặng ở trên mấy củ nhỏ này nó sẽ không còn cao nữa. Tùy trường hợp mà chúng ta sẽ lựa chọn như thế nào cho nó phù hợp. Quan trọng là mấy cái củ này thì nó đang xuất đủ nguồn mát dành cho con này là được rồi. Để mình sẽ thử check va bằng cái cục Cooktech C3 luôn, xem là em nó có lấy đủ nguồn hay là không. Mình nghĩ là nó vẫn sẽ có thể lấy đủ nguồn á. Vẫn là cái chế độ custom và mình để lên cái móc 2 rồi nha. Rồi, vẫn đủ nguồn luôn. Tiếp tục là mình sẽ test với củ Cooktech 65W để các bạn có thể tham khảo mà lựa chọn. Ok, Cooktech 65W cũng đủ nguồn luôn. Vậy là 4 cái củ sạc mà mình gợi ý đến cho các bạn ở trong video này thì đều đủ nguồn mát dành cho con Blastrac Max Cooler 6 Max này hết. Ok. Bây giờ thì các bạn hãy cùng mình đi phân tích về phần app của con Blastrac Max Cooler 6 Max này. Theo bản thân mình thấy thì cái phần app của nó cũng sẽ tương tự với những con Blastrac khác mà mình đã từng review.
Đây là cái phần menu chính và chúng ta sẽ có những cái phần men hiển thị ra như là phần nhiệt độ lạnh này, nhiệt độ mặt nóng này, phần tốc độ quạt đang là bao nhiêu, công suất lấy khoảng tầm bao nhiêu và một cái phần biểu đồ. Cái hình của con tay nhiệt lạnh Mát Cooler 6M. Bên dưới này thì sẽ có cái phần setting LED và cái phần setting LED này thuộc dạng là tuyệt vời nhất trên những con tay nhiệt lạnh. Cái phần standard này thì nó sẽ có khá là nhiều mod. Đây các bạn có thể tùy chỉnh ở bên trong này, thì mình sẽ show nhẹ qua để cho các bạn có thể tham khảo nha. Cái màu này cũng đẹp lắm này, và cái màu này nữa. Đấy, nó sẽ làm khá là nhiều chế độ khác nhau để chúng ta có thể sử dụng. Tùy chỉnh được phần độ sáng luôn nè, đẩy mát độ sáng lên, sáng cực kỳ luôn ha. Tốc độ thì cũng có thể tùy chỉnh được luôn nè. Nhưng mà về mặt độ sáng thì mình nghĩ là các bạn có thể giảm xuống thôi, tại vì mình thấy là cái phần độ sáng con này nó đang quá sáng luôn á. LED theo nhiệt độ thì đây cũng là một cái phần tính năng khá là hay. Nó sẽ chia nhiệt độ ra và tới phần mốc nhiệt độ nào thì nó sẽ hiển thị theo cái phần màu sắc đó. Và cuối cùng là phần Pixel Canvas. Đây là một cái phần tính năng nó sẽ cho chúng ta kết tầm cái phần đèn LED. Thì nó sẽ có sẵn một cái mẫu để chúng ta có thể apply. Đây, mình sẽ thử cho mọi người xem luôn. Các bạn muốn tự làm thì cũng được. Nên là nếu các bạn mua về thì các bạn có thể thử mò bên trong này nhé. Thích cái nào thì chúng ta làm như vậy, có thời gian á. Còn mình thì ở trong video này mình sẽ dùng cái chế độ RAM bao quay. Tiếp theo là cái tab Power thì nó cũng sẽ khá là quen thuộc. Sẽ có khoảng tầm 4 chế độ. Overclock là thuộc dạng mạnh nè. Smart là thông minh, đơn giản và dễ hiểu rồi ha. Silent là nó sẽ quạt ở chế độ yếu và nó cũng sẽ thuộc dạng là im lặng một tí. Cái phần công suất của nó sẽ lăn quanh ở mức khoảng tầm này. Kết tầm thì dạng là chúng ta chọn thủ công hơn mà thôi. Cái mức low ở cái chế độ kết tầm này nó sẽ bằng ở chế độ silent á. Còn cái móc màu đỏ này thì nó sẽ bằng cái chế độ overclock. Và kéo 2 lên thì nó sẽ mạnh hơn so với chế độ overclock ở phía trên. Ở chính giữa thì chúng ta sẽ còn 2 cái móc nữa, cũng đơn giản và dễ hiểu mà ha. Cái phần key setting đó thì thật ra là nó cũng sẽ không có setting gì cả đâu mọi người à. Nó chỉ hiện ra cho các bạn biết là cái phần key này khi mà nhấn đúp và nhấn đơn sẽ như thế nào mà thôi, chứ sẽ không có tùy chỉnh được đâu. Cuối cùng là cái phần last filter thì sẽ có một cái tính năng thuộc dạng là đơn giản và dễ hiểu. Nếu mà các bạn on lên thì nó sẽ tắt cái phần sò và nó sẽ giữ cái phần quạt và LED để chúng ta trang trí á. Này các bạn nhìn này, cái phần công suất hiện tại thì đang không lấy khoảng tầm 1W nữa. Phần sò em nó đã ốp rồi và phần công suất thì nó giảm hết trơn luôn. Nếu mà các bạn muốn sử dụng con này để trang trí thì có thể tận dụng cái tính năng này nhé. Con 6 này nó còn một vài phần tính năng nữa liên quan tới phần bảo vệ. Rotation ở đây này, các bạn sẽ bấm vào đây và chúng ta sẽ có khoảng tầm 3 cái tab. High Temp Rotation thì khi mà cái phần nhiệt độ con sò nó lên khoảng tầm hơn 60 độ C, nó sẽ auto up. Low Temp Rotation thì dưới 25 độ C hiện tại nó sẽ tiến hành up. Một cái mốc gần như là ở Việt Nam không bao giờ các bạn có thể đạt được. Các bạn có thể cài đặt ấy, tối đa thì nó có thể lên được khoảng tầm 0 độ C là nó sẽ tiến hành up. Bây giờ là mình đã chọn lên cái mốc 0 rồi các bạn thấy không? Và ở bên ngoài thì nó đang khoảng tầm cái mốc 5 này, thì mình sẽ thử đẩy lên cái chế độ kết tầm xem là khi mà cái phần cool temp ấy nó giảm về 0 thì nó có tiến hành up hay là không nha. Âm 1 rồi này, vẫn chưa thấy up. Âm 2 này, nhà Blasac thì mình thấy là vẫn chưa làm tốt ở cái phần tính năng rotation này cho lắm. Cái phần độ nóng ấy thì nó sẽ làm tốt rồi, nhưng mà về cái phần độ lạnh ấy thì nó vẫn chưa có ok la. Còn cái tính năng auto shutdown này thì nó sẽ hoạt động tốt mọi người nha. Đúng giờ nó sẽ tiến hành tắt, nhưng mà cái ngu ở đây ấy, nó chưa có được kết tầm mai cho lắm. Khi mà các bạn phải chọn tối thiểu là 30 phút. Tối thiểu là 30 phút thì Blasac mới cho con tay nhiệt lạnh này nó ốp, chứ không phải là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 phút. Từ đời Fun Cooler 2 rồi mình review khoảng tầm 3-4 năm trước thì nó đã có phần tính năng này, và tới thời điểm hiện tại thì nó vẫn ngu như vậy. Mà một số trường hợp thì các bạn có thể tận dụng được ấy. Ví dụ là các bạn sạc pin điện thoại, các bạn đi ra đường, min 30 phút là còn hợp lý. Trước hết là chúng ta cùng nhau tiến hành test chai để check về phần nhiệt độ bề mặt. Mình sẽ để em nó lên cái đế này, và cái đế này thì thật ra là nó cũng sẽ hơi bị thoáng, nên là các bạn có thể yên tâm về cái việc mà nó có thể lấy gió được. Rồi, ghim nguồn vào đít này và vẫn sẽ cho chạy chế độ mạnh nhất, đó là cái chế độ kết tầm 2. Không cần phải mở áp lên đâu, các bạn có thể quan sát về phần công suất nó lấy lên khoảng tầm 30 mấy W là các bạn thấy được ha. Rồi, ok, đủ nguồn nhé. Nhiệt độ phòng và độ ẩm không khí của mình thì mình sẽ để bên góc này để các bạn có thể tham khảo. Nhiệt độ phòng ở mức là khoảng tầm gần 29 độ C. Chúng ta sẽ test khoảng tầm 3 phút thôi là có thể thấy được phần hiệu năng ở cái móc chai này rồi. Rồi, ok, bây giờ thì hãy cùng mình check va nhé. Cũng đã đủ thời gian rồi đấy. Mình nghĩ ai cũng sẽ tin là phần hiệu năng của con 6M này sẽ rất là lực. Ở phần trung tâm trước này, âm 6,4, âm 6,6 độ C. Ra bên rìa nha. Ra bên rìa lúc bên ngoài thì nó sẽ khoảng tầm âm 2,6 độ C. Thử tưởng tượng mà một con 8-9cm như thế này mà toàn là âm như vậy không, thì khi mà chúng ta để lên điện thoại, để lên tablet thì nó sẽ như thế nào trời. Mọi người thấy không? Toàn là những con số âm mà thôi. Con này thì khả năng tản nhiệt của nó vẫn còn tương đối là đều luôn đấy. Hơi bị lực. Các bạn đừng quên là về cái mặt tiếp xúc này nó cực kỳ to nha. Nếu mà chúng ta để lên ấy, nó sẽ rất là lạnh luôn. Sẽ hơi khó cho mình một xíu khi mà mình muốn test cái thiết bị mô phỏng với con Blasac Mát Cooler 6M này, khi mà cái phần thiết kế nó không có phù hợp dành cho mỗi con khoảng tầm 8-9cm như vậy. Nhưng mà mình vẫn test đại để cho người tham khảo thử nha. Này nó không thể hiện được bao nhiêu ở trong lần này mọi người à. Rồi mình để lên đại như vậy.
trước khi mà nó đụng tới cái phần màn hình hiển thị của cái phần trung tâm. Tại vì nếu mà để lên trên thì nó sẽ bị cơi lên và nó sẽ không có sát. Và cái phần mặt tiếp xúc của con này nó bị thoát đi cực kỳ nhiều luôn, chắc có lẽ khoảng tầm 30 tới 40% luôn á. Ok, cùng mình chốt hạ mọi người nhé. Ở phần trung tâm thì nó có thể kéo được về khoảng tầm 22,4 độ C rồi nè, và nó đang bắt đầu chậm dần. Còn ở phần L thì sao ta? Nó kéo về được khoảng tầm 41,5 độ C. Không hề được full cái phần mặt tiếp xúc, nhưng mà cái phần nhiệt độ lại kéo được về như vậy. Tính ra cái bài test này tưởng chừng là không tham khảo, nhưng mà lại tham khảo được rất là nhiều đấy chứ. Mình thấy là cái phần hình in ấy là từ đây qua đây, rồi lên tới đây, rồi đi qua đây này. Đấy, thì nó sẽ còn khoảng tầm gần 30-40% nó không thể nào tiếp xúc được. Và đây là một cái bài test không phù hợp dành cho con BlackShark Mad Cooler 6 Max, nhưng mà nó cũng thể hiện được một phần sức mạnh rất lớn của con 6 Max này. Với cái con này thì mình cũng không biết là test như nào, nên là mình sẽ lấy một cái miếng kim loại này ra để test cho người tham khảo nha. Và chúng ta sẽ thử lấy con 6 Max này để nó tải cái miếng kim loại này, coi nhiệt độ nó sẽ ra làm sao. Nhiệt độ ở đây thì nó sẽ khoảng tầm 29, và ở bên đây thì nó sẽ khoảng tầm cũng 29 luôn, cơ bản là tầm 29 hết. Chúng ta chỉ test thử cho vui mà thôi, để mình lao hết phần nước nhé. Rồi, sương như vậy là được. Để ui mạnh, quá khủng khiếp, vừa hít luôn nè. Rồi, ok, thử chách va nào. Mình thấy là nó có đổ mồ hôi rồi nè. Để mình đo nhiệt độ xong rồi mình sẽ dỡ lên cho người xem nha. Ở phần cạnh thì nó có thể lan nhiệt là về khoảng tầm 26 độ C này. Cái này là một cái miếng kim loại nên là nó không có lan nhiệt tốt như là mấy cái miếng tản nhiệt của mình đâu. Nó không có ống đồng dẫn nhiệt đâu mọi người nhé. Lúc bên đây thì nhiệt độ nó vẫn như vậy thôi à. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho người xem này. Động xương động nước này, chứng tỏ thêm một phần hiệu năng của nó sẽ hơi bị mạnh á. Để mình đo thử cái cạnh ở bên dưới này. 19,6 độ C, 21 độ C, 18,4 độ C, 16 độ C. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đo cái mặt ngược lại nha. Đu, kéo về khoảng tầm 6 độ C, 5 mấy độ C này. Thấy ghê không? Hồi nãy khoảng tầm 29 độ C à. Và qua một cái miếng sắt, một cái miếng nhôm gì đó nó dày như thế này. Các bạn hãy nhìn này. Không phải là mỏng đâu nha. Lực phết đấy chả có đùa được, và nó sẽ rất là rộng. Đây mọi người nhìn nghiêng là mọi người sẽ thấy được nè. Động xương động nước một cái vùng rất là rộng luôn. Công suất thì vẫn đang ổn định ở mức là khoảng tầm 36 tới 37W. Ok. Trời ơi, đúng á. Bây giờ thì chúng ta cùng nhau đi tới cái phần tính năng cuối cùng để xem là ở trên con 6 Max này thì cái phần tính năng Smart ấy, hay còn gọi là phần tính năng AI, nó có tốt hơn những cái đời trước đó hay là chưa. 6 rồ, 5 rồ này kia ấy. Rồi mình sẽ chuyển sang Smart này, và chúng ta cùng nhau test chai thử nha. Để mình sẽ lao hết cái phần nước ở trên bề mặt của con 6 Max này cái đã. Công suất của nó đang dao động khoảng tầm dưới 10W. Trách va về phần nhiệt độ nào, mình thấy là nó sẽ có động xương động nước này. Thường thì phần AI của nhà BlackShark nó sẽ hơi bị lạnh, và phần bề mặt ấy thì nó sẽ về dưới khoảng tầm 9 độ C, 10 độ C mọi người nhé. Với một cái mặt tiếp xúc to như vậy thì chắc có lẽ là phần nhiệt độ ấy, nó sẽ đao về thấp lắm á. Nhìn chung là về mặt AI, khi mà mình nhìn thấy cái phần nhiệt độ này thì nó cũng chưa được ok với bản thân mình cho lắm mọi người à. Công suất hiện tại thì em nó đang lấy khoảng tầm có 5-6W ha. Dù là phần công suất đã rất là thấp, nhưng mà phần nhiệt độ nó còn hơi bị lạnh. Tính ra là cái phần công suất trên nhiệt độ của thằng này là thuộc dạng tốt, mà trong cái phần tính năng này thì chưa có tốt lắm. Rồi, và đây cũng đã là tất cả gì mình muốn chia sẻ đến cho mọi người về con BlackShark Mad Cooler 6 Max. Mỗi con tay nhiệt sò lạnh dành cho những cái thiết bị to bự, chứ điện thoại thì mình thấy là thua rồi. Mấy con điện thoại bây giờ thì chắc có lẽ không có con nào sử dụng được cái con BlackShark Mad Cooler 6 Max này đâu, khi mà cái phần kích thước của nó đang hơi bị bự. Và chắc có lẽ thì đây cũng chính là con tay nhiệt sò lạnh dành cho tablet tốt nhất từ năm 2026 đổ về trước rồi. Không có con nào mà tốt hơn được cái con này cả. Và mình tin là các bạn sẽ không có cần phải lo lắng gì ở trên phần nhiệt độ của thằng này đâu. Cái khó của mình ở đây ấy, đó là mình đang không có mỗi con tablet nào thuộc dạng có phần nhiệt độ nóng để mình test cho các bạn cảm nhận thêm về phần nhiệt độ của con BlackShark Mad Cooler 6 Max này. Mấy con của mình đang có thì nó như mũi đốt inox hả mọi người, nhiệt độ nó thuộc dạng là thấp không à. Mà gặp ngay quỷ này thì nó mạnh quá trời mạnh. Phải chi mà có shop nào cho mình mượn con Legion ấy mà Gen 5 á nha, thì mình test trên con Snapdragon 8 Elite Gen 5 sẽ tuyệt vời lắm. Và để mình đi kiếm rồi mình sẽ làm thêm một cái video cho các bạn tham khảo về mặt hiệu năng thực tế của em đó nha. Còn video này của mình thì chắc có lẽ cũng xin kết thúc tại đây. Nếu mà các bạn thấy video của mình hay, cũng đừng ngần ngại để lại cho mình một like này, một share và một subscribe để ủng hộ tinh thần cho mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Còn bây giờ thì bye bye.